Xin chào các bạn, hôm nay đã dừng ở Phú Luông này, ở Homestay Sala. Chủ nhà rất là thân thiện, đã mời tôi chút trà đặc sản Việt Nam. Xin giới thiệu đây là anh Trung. Xin chào các bạn, mình là Trung, chủ Homestay Sala ở Phú Luông, Bá Thước, Thanh Hóa. Nói về Phú Luông là nói về Đại Ngàn, về với những con suối, những cái thửa ruộng bậc thang. Thì ở đây có những cái nét đặc trưng, đó là các điệu múa của người Thái, ẩm thực của người Thái cũng như người vùng cao. Ở trên này mà có những cái ẩm thực người miền xuôi không có, đó là như vịt cổ lũng, lợn bản nướng, gà chạy bộ dân tộc và các cái đặc sản như măng rừng và rau dớn rừng. Đó là những cái đặc sản của Phú Luông. Còn ở đây thì có phong cảnh, thì có ruộng bậc thang, thác hiêu, hang dơi khâu mường, bè tre suối tràm. Ở đây thì có nhiều cái cảnh như là đi săn mây, rồi đi khám phá đỉnh Phú Luông thì mình phải đi bộ và có người hướng dẫn. Săn mây thì em biết là Việt Nam có cái mốt này, cái xu hướng này là đi Đúng săn rồi. mây, Tà Xùa vân vân nhiều nơi. Thế ở Phú Luông cũng có Phú những Luông điểm cũng có những điểm để săn mây. được, Ví dụ như điểm ở phía dưới này cũng có săn mây, và đi lên vâng, ở trên đây cũng có điểm săn mây. vâng, Đấy, nó thời điểm cái điểm săn mây thì các bạn cũng biết rồi. vâng, Cảm giác nó săn mây là mình cũng cảm giác nó đẹp rồi, phong cảnh đẹp rồi, đúng không? vâng. Đấy. Thế ví dụ anh có homestay ở đây, ví dụ nếu mà có một nhóm mà không biết đi đâu để săn mây hoặc là đi thác hoặc vân vân thì anh kiểu có dẫn không, kiểu có dịch vụ tổ chức tour riêng không? Có cần người hướng dẫn để đi các điểm ở đây thì hôm ở đây có người hướng dẫn. Mình đi cũng được, mà có thể bố trí người khác đi cũng Người được. khác đi cũng được. Ok. Thế đấy là nhà của gia đình mình luôn đúng không anh? Đây là nhà của gia đình mình. Anh có thể giới thiệu cho các bạn biết ví dụ khi nào mở, có bao nhiêu phòng vân vân. Và ở đây các bạn, ở đây có bể bơi gọi là bể bơi vô cực đúng không? Vô cực đúng rồi. Nói về Phú Luông và nói về đặc trưng của đồng bào người Thái là nói về các cái nhà sàn. Còn riêng hôm của tôi thì có nhà sàn và có 3 phòng, 2 phòng cộng đồng lớn và 1 phòng cộng đồng bé. Còn phòng riêng thì hôm có 4 phòng riêng. Nói chung các thiết bị tiện nghi đầy đủ, có bể bơi vô cực, cũng các cái trong hôm thì có nhà hàng để phục vụ các bạn ăn uống, có thể cà phê, các loại hoa quả, nước hoa quả đầy đủ. Mà rất là ngon. Và phòng thì đúng như anh nói, là có điều hòa, có tất cả, có nước nóng, rất là thoải mái. Cũng mở hôm thì cũng là cái đam mê thôi, cũng là sở thích, cũng đi chơi đi du lịch như các bạn thôi. Vâng, Và là cái nơi để mà nghỉ dưỡng. Thứ nhất là làm để phục vụ mình là chính. vâng. Mình nghỉ dưỡng, có cái chơi để nơi để gia đình mình với anh em bạn bè nghỉ dưỡng. Mở lâu chưa anh? Anh mở được 2 năm rồi. Vâng. Có cả khách nước ngoài chắc có đúng không ạ? Khách nước ngoài thì chủ yếu là về mùa đông, từ tháng 10 trở đi thì khách nước ngoài nhiều. Vâng, 3-4 người bạn gì đấy đi phượt rồi đi xe đi cũng có. vâng. Họ cứ đi như thế thôi, họ đến đây rồi họ đi, có thể đi xe khách, đấy, họ đi xe riêng họ cũng có, họ thuê xe họ đi thôi. Còn dân phượt như em thì có nhiều không? Thì họ đi nhiều đấy, cái phượt Nhiều. đấy họ hầu như là dân nước ngoài ở đây để đến Thì toàn là đi xe phượt, máy. toàn đi phượt. Vâng. Khi em nói về đồ ăn một chút, khi em đi phượt thì toàn ở homestay và em đi nhiều nơi lắm, cả nổi tiếng cả không ai biết ấy. Kiểu đi một homestay gọi là A Lưới ở gần Huế. Homestay không biết tên gì nhưng mà may cho em đi nhiều rồi. Nói chung là em thích homestay. Ôi rồi con trùng này vừa quay. Cho em hỏi cái này có ăn được không? Không ăn được. Không, con nhộng con này ăn được, ăn rất ngon. Vâng. Ở Việt Nam em thích thử những cái món có thể ở nước ngoài người ta không thích ấy, kiểu sợ, nhưng mà em không sợ. Em thử con trùng rồi, không biết nó là tên gì ấy, nhưng mà em thử rồi. Ở Hà Nội một nhà hàng chuyên về kiểu trứng con kiến và những cái con trùng trùng gì đó. Và đấy là đặc sản đấy. đặc sản đấy, Đấy, ngon mà. Cũng ngon, Chất đạm nhiều. Ăn nhưng mà mình những cái món ví như côn trùng là hầu như đạm nhiều, hàm lượng đạm nó cao. Đúng, nó hiệu hơn cả thịt. Vâng. Mình ăn chỉ vừa phải thôi, không có người dị ứng. Đồ ăn nếu mà muốn ngon nhất ở Việt Nam thì theo em là ở vùng quê, là homestay, chứ không phải nhà hàng 5 sao ở thành phố đâu. Thì vâng, thì em cho em hỏi ở khu vực Phú Luông chung và nói riêng nhà anh thì có những món đặc sản gì, ví dụ hôm qua ăn
thịt heo gì đó mà chị ấy bảo là từ làng này chứ không phải công nghiệp chẳng hạn, và rất là ngon. Ở đây là thịt heo rừng nhưng mà họ cũng lai rồi bây giờ đưa về nuôi, nhưng mà nuôi theo cách chân dã thì là cho nó ăn tự do đúng không? Nó ăn tự do, nó ụi đất rồi ăn con giun con dế như thế. Đã là công nghiệp thì nó liên quan đến cái chất các cái loại chất tăng trọng này, hormone rồi, đã công nghiệp mà. Đúng rồi, chính xác. Đấy. Còn ở đây là họ nuôi có thể là một con lợn như thế là nuôi có thể là 5-6 tháng hoặc 1 năm trời. Đấy, chứ không phải nó thời gian dài, nó nuôi dài. Nhưng mà nó tự nhiên, nó lớn lên tự nhiên đấy, nó sinh tồn nó tự nhiên đấy. Đấy, chứ không, cho nên là nó bao giờ cũng ngon hơn. Trâu nướng ông lao đó là những cái món cũng là đặc sản ở trên này. Nên là có cá suối chiên, cá dốc nướng cá suối chiên. Đấy, cá suối thì con nó bé bé như thế này, nhưng mà chiên giòn lên cũng ngon, ăn nó thơm. Đấy, cuốn với lá lốt nó thơm hơn. Em lại quay trở lại chủ đề bể bơi này bởi vì em đã bơi và em rất thích. Bình thường ở quê ở làng này homestay chỉ là homestay thôi, có thể rất đẹp, tất nhiên có cảnh đẹp view, nhưng mà bể bơi thì bình thường ở resort thôi. Thì ở đây thì chỉ có các cái resort mới có bể bơi, còn các home thì hầu như chưa có home nào có bể bơi. Mà ở đây home ở bọn nhà anh là có bể bơi. Thì cái bể bơi của nhà anh là làm thì mục đích là cũng để cho khách sử dụng là chính. Mà ở bể bơi ở đây là bể bơi vô cực, mà đây là các cái tận dụng cái nguồn suối, con nước tự nhiên, nó nước từ là nước suối trên nguồn về. Em cảm ơn vì thời gian của anh, cảm ơn vì trà này rất là ngon, trà xanh Hải ở đây đúng không anh? Hải ở đây. Anh ấy vừa nói trước là lấy từ vườn của mình từ núi này. Từ núi. Và rất là ngon và cảm ơn anh. Cuối cùng em muốn chia sẻ với các bạn. Thì hôm nay có cái kênh YouTube của bạn đây thì tôi cũng dám gửi các bạn bè trên thế giới hoặc Nam Châu, đó là có bạn mời các bạn có dịp đến Pù Luông, và đến Pù Luông là đến với những đại ngàn, đến với những ruộng bậc thang, đến với núi đồi, đến với những ruộng những cái con thác, những con suối. Mời các bạn ghé qua Pù Luông để thưởng thức những nét văn hóa ẩm thực cũng như dân dã ở Pù Luông. Em cảm ơn anh. Cảm ơn, thank you. Chào các bạn. Chào các bạn.